Chim cánh cụt chưa phải nha mọi người nha. Mọi người chia sẻ cho em 3 lần trên trang cá nhân và 7 lần trên hội nhóm giúp em nhé. Chim gì không thể bay nào mọi người nào? Chim gì không thể bay? Chia sẻ cho em 3 lần trên trang cá nhân và 7 lần trên các hội nhóm này. Ấn theo dõi Facebook ở chế độ xem trước giúp em nha mọi người nha. Mọi người phải ấn theo dõi ở chế độ xem trước giúp em nhé. Mọi người đẩy view lên giúp em nào. Chào Phương Loan nha. Mọi người đẩy view lên giúp em nào mọi người nào. Đẩy view lên giúp em ạ. Đẩy view lên giúp em nha mọi người nha. Mọi người đẩy view lên giúp em nào. Chia sẻ 3 lần trên trang cá nhân và 7 lần trên các hội nhóm nha. Quà tặng là 2 bịch dít nghệ như này nhé, cho ai trả lời đúng nha. Quà tặng là 2 bịch dít nghệ này cho ai trả lời đúng Billy Game nha mọi người nha. Comment đáp án lên đây giúp em nào mọi người nào. Mọi người comment đáp án lên đây giúp em ạ. Comment đáp án lên đây giúp em nha mọi người nha. Comment đáp án lên đây giúp em nào. Đẩy view lên giúp em nha. Chia sẻ 3 lần trên trang cá nhân và 7 lần trên các hội nhóm chế độ công khai nhé. Ấn theo dõi Facebook ở chế độ xem trước giúp em nha mọi người nha. Ấn theo dõi Facebook ở chế độ xem trước. Ấn theo dõi chim khôn chưa phải nào. Chim khôn chưa phải nào mọi người nào. Chim khôn chưa phải nào. Đẩy view lên giúp em nha mọi người nha. Mọi người đẩy view lên giúp em nào. Chào Nguyễn Như Quỳnh nha. Mọi người đẩy view lên giúp em là mọi người nào. Quà tặng là 2 bịch zip nghề này cho ai trả lời đúng game nha. Chim gì không thể bay là mọi người nào. Chim gì không thể bay. Chia sẻ cho em 3 lần trên trang cá nhân và 7 lần trên các hội nhóm giúp em nha. Món quà này chỉ giá 180k nha. Em chào anh Vang Vang nha. Món quà này chỉ giá 180k cho ai trả lời đúng nhá. Chào Thủy Thái Vân nha. Thủy Vân Thái nha. Mọi người đẩy view lên giúp em là mọi người nào. Chia sẻ cho em 3 lần trên trang cá nhân và 7 lần trên các hội nhóm giúp em nha. Quà tặng là 2 bịch zip nghề như này nha. Chim gì không thể bay là mọi người nào. Chim gì không thể bay có 3 từ nha. Có 3 từ thôi, rất là đơn giản luôn, 3 từ nha. Chim vừa sinh chưa đúng nào. Chim vừa sinh chưa đúng nào mọi người nào. Đẩy view lên giúp em. Chào Út Ly nha. Nào mọi người nào đẩy view lên giúp em là mọi người nào. Nhớ ấn theo dõi Facebook ở chế độ xem trước và chia sẻ like cho em 3 lần trên trang cá nhân và 7 lần trên các hội nhóm nha. Mọi người chia sẻ trước cái thời gian em ghim đáp án lên nha mọi người nhá. Mọi người chia sẻ cho em nào. Chào My Lê ạ. Chia sẻ like cho em nào mọi người nào. Mọi người chia sẻ like giúp em nào. Chia sẻ like giúp em nào mọi người nào. Mọi người chia sẻ like nào. 3 lần trên trang cá nhân và 7 lần trên các hội nhóm. Ấn theo dõi Facebook ở chế độ xem trước giúp em nha. Comment đáp án lên đây giúp em ạ. Comment đáp án lên đây giúp em nha mọi người nha. Comment đáp án lên đây giúp em nào. Mọi người có thể tự chọn quà nha. 2 gói viên tinh bột nghệ như này, hoặc là cao tinh nghệ sữa ong chúa như này nha. Hoặc là 1 chai dầu gội đầu. 1 chai dầu gội đầu kích mọc tóc như này nha mọi người nha. 1 chai dầu gội đầu kích mọc tóc như này. 3 phần quà này mọi người thích chọn phần quà nào thì chọn nha. 3 phần quà như thế này, mọi người thích chọn phần quà nào là thì mọi người chọn này. Đẩy view lên, comment đáp án lên đây giúp em nào. Ai mới vào mọi người chia sẻ cho em 3 lần trên trang cá nhân và 7 lần trên các hội nhóm giúp em nha mọi người nha. Comment đáp án lên đây giúp em nào. Chim gì không thể bay nha mọi người nha. Chim gì không thể bay nào. Chim gì không thể bay nào. Chim gì không thể bay nào mọi người nào. Mọi người đẩy view lên nào. Quà của mọi người có thể tự chọn nha. Tự chọn quà nha mọi người nhá. Trong 3 món quà này mọi người ai trả lời đúng game thì mọi người tự chọn quà cho em nha. 1 chai dầu gội đầu kích mọc tóc này, chống tóc rụng này, kích tóc mọc dày hơn, dài hơn nha, mượt hơn này, chống sơ rối trẻ ngọn, hoặc là cao tinh nghệ sữa ong chúa chỉ giá 175k nha. Chim non chưa phải nào. Hoặc là 2 gói viên tinh bột nghệ như này chỉ giá 180k luôn cho mọi người nha. Đẩy view lên giúp em nào. Comment đáp án lên đây giúp em. Quà tự chọn này.
Quà mọi người tự chọn nha mọi người nha. Quà là mọi người sẽ tự chọn giúp em nha. Quà sẽ được tự chọn nha. Comment đáp án lên đây giúp em nào. Chim gì không thể bay ạ? Chim gì không thể bay, rất là đơn giản luôn. Comment đáp án lên đây giúp em nào. Mọi người comment đáp án lên đây giúp em ạ. Chim non chưa phải nào. Chim non chưa phải là mọi người nào. Chim non chưa phải nào. Chim non chưa phải nhá. Viên tinh bột nghệ này chị, đau dạ dày, đại tràng, tăng cân, giảm cân theo ý muốn này. Chữa đau dạ dày nha mọi người nha. Chào chuột yêu nha. Chuột yêu TN nha. Chim cánh cụt chưa phải à? Chim cánh cụt chưa phải nha. Có 3 từ thôi. Có 3 từ thôi. Mọi người comment đáp án lên đây giúp em nào. Có 3 từ thôi. Quà mọi người được tự chọn nha. Một chai dầu gội đầu kích mọc tóc này nha. Chống rụng tóc này, kích mọc tóc này. Hoặc là 2 zip viên tinh bột nghệ này. 1 cao tinh nghệ sữa ong chúa này. Mọi người có thể tự chọn quà nha. Tự chọn quà cho mình nha mọi người nha. Đẩy view lên giúp em nào mọi người nào. Mọi người đẩy view lên giúp em ạ. Mọi người comment đáp án lên đây giúp em nào. Chào Nguyễn Triều nhá. Mọi người comment đáp án lên đây giúp em nào. Ai mới vào mọi người chia sẻ cho em 3 lần trên trang cá nhân và 7 lần trên các hội nhóm giúp em nha mọi người nha. Chào Thu Thu nha. Mọi người comment đáp án lên đây giúp em nào. Chim gì không thể bay nha. Có 3 từ thôi nha mọi người nhá. Có 3 từ thôi, rất là đơn giản này. Quà tặng của mọi người có thể tự chọn nha. 2 lít viên tinh bột nghệ như này, hoặc là 1 cao tinh nghệ sữa ong chúa này, hoặc là 1 chai dầu gội đầu nha mọi người nha. Hoặc là 1 chai dầu gội đầu luôn nha. Đẩy view lên giúp em nào mọi người nào. Mọi người đẩy view lên giúp em ạ.
đẩy view lên giúp em nào mọi người nào. Chim cánh cụt chưa phải nha mọi người nha. Em xin giới thiệu cho mọi người về sản phẩm viên tinh bột nghệ của công ty Thảo Mộc 37 nha mọi người nha. Chào Phạm Đượm nha. Mọi người chia sẻ cho em 3 lần trên trang cá nhân và 7 lần trên các hội nhóm giúp em nha. Ấn theo dõi ở chế độ xem trước giúp em nha mọi người nha. Quà mọi người tự chọn nha. Quà thì mọi người tự chọn luôn nha mọi người nha. Quà thì mọi người tự chọn luôn này. Một chai dầu gội đầu ngăn rụng tóc, kích mọc tóc như này, hoặc là 2 zip viên tinh bột nghệ nha, hoặc là 2 zip viên tinh bột nghệ như này nha mọi người nha. Cao tinh nghệ sữa ong chúa chỉ giá 175k như này này. Ai trả lời đúng đáp án và làm đầy đủ các bước thì mọi người sẽ được nhận quà nha. Ai chia sẻ từ 30 nhóm trở lên này, ai chia sẻ từ 30 nhóm trở lên mà chụp được màn hình chia sẻ thành công cho các hội nhóm, gửi vào inbox giúp mình, mọi người sẽ được một zip nghệ như này nha. Ai chia sẻ vào nhóm nhiều nhất này và chụp được màn hình từ 30 nhóm trở lên thì mọi người chụp màn hình gửi vào inbox giúp mình nha. Mình sẽ gửi quà cho các bạn là một zip viên tinh bột nghệ như này nha. Ai cũng được nha mọi người nha, ai cũng được luôn.
từ 30 nhóm trở lên nha, từ 30 nhóm trở lên. Chim gáy cánh chưa phải nào, chim gáy cánh chưa phải. Hôm nay ai chia sẻ nhiều nhất này, từ 30 nhóm trở lên nha. Ai cũng được nha mọi người nha, ai cũng được. Không phải là một người mà ai cũng được luôn nha. Nên là mọi người ai chia sẻ cho mình vào nhiều các trang hội nhóm nhất, chụp được màn hình chia sẻ thành công thì gửi vào inbox giúp mình nha. Mình sẽ gửi tặng mọi người một zip viên tinh bột nghệ như này nha mọi người nha. Mọi người em gửi cho mọi người mỗi người một zip viên tinh bột nghệ như này luôn nha. Từ 30 nhóm trở lên và chụp được màn hình chia sẻ thành công trong các hội nhóm nha. Mọi người vào nhóm, mọi người chụp được cái màn hình chia sẻ thành công này, gửi về inbox giúp em này, em sẽ tặng quà cho mọi người luôn nha. Tặng quà cho mọi người luôn. Người nào mà chia sẻ từ 30 nhóm trở lên đều được quà nha. Người nào mà chia sẻ từ 30 nhóm trở lên đều được quà hết nha. Đều được quà hết nha. Còn mọi người comment đáp án game lên đây giúp em. Comment đáp án game lên đây giúp em nào. Ai mà trả lời đúng đáp án game của em ngày hôm nay thì mọi người tự nhận quà này, tự chọn quà nha. Một hũ viên tinh bột nghệ này. Quên em xin lỗi. Viên tinh bột nghệ này của công ty Thảo Mộc 37 này có tác dụng trị đau dạ dày, đại tràng, tăng cân giảm cân theo ý muốn nha. Đẹp da đẹp dáng cho mọi người luôn. Đẹp da đẹp dáng này, điều hòa huyết áp này, điều hòa huyết áp, tăng cân giảm cân theo ý muốn nha. Một hũ này 500 viên này, 500 viên ăn trong vòng 3 tháng. Có giá là 350k, giảm xuống còn 300k, chỉ áp dụng cho những ai để lại số điện thoại đặt hàng trên live thôi nha. Được tặng kèm thêm 100 viên như này nữa nha. Ngày hôm nay ai chia sẻ nhiều nhất từ 30 nhóm trở lên này, từ 30 nhóm trở lên thì chụp màn hình gửi vào inbox giúp mình nha. Mọi người sẽ đều được nhận quà hết nha. Ai chia sẻ thành công vào trong 30 hội nhóm trở lên thì chụp màn hình giúp mình nha. Chào Nguyễn Thị Linh. Thì chụp màn hình vào inbox giúp mình là mình sẽ gửi quà cho các bạn nha. Không phải một người mà ai cứ ai mà chia sẻ từ 30 nhóm trở lên chụp được màn hình thì vào inbox giúp mình nha. Thì vào inbox giúp mình sẽ gửi quà cho các bạn nha, gửi quà cho các bạn nha. Phải chụp được màn hình chia sẻ thành công trong các hội nhóm thì mình mới gửi quà nhá. Hũ viên tinh bột nghệ 37 Thảo Mộc 37 là trị đau dạ dày này, đại tràng, tăng cân giảm cân theo ý muốn nha. Điều hòa huyết áp này, phòng chống ung thư và sử dụng được cho trẻ từ 1 tuổi trở lên, giúp các bé ăn ngon ngủ tốt này, tăng cân nha. Tăng cân, phát triển trí não này, tăng sức đề kháng luôn. Một hũ này 350k, giảm xuống còn 300k thôi và được tặng kèm thêm một hũ cao tinh nghệ sữa ong chúa trị giá 175k như thế này nha. Tặng kèm một hũ cao tinh nghệ sữa ong chúa trị giá 175k này. Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên live. Đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên live nha mọi người nha. Một hũ này trị đau dạ dày này, đại tràng, tăng cân giảm cân theo ý muốn nha. Tăng cân giảm cân theo ý muốn này, đẹp da đẹp dáng cho mọi người luôn nha. Đẹp da đẹp dáng này, xóa nám tàn nhang, xóa nám tàn nhang cho mọi người luôn nha. Xóa nám tàn nhang, đẹp da đẹp dáng này, điều hòa huyết áp. Em chào Kiều. Em chào Hoa Kiều nha. Điều hòa huyết áp cho mọi người luôn nha. Điều hòa huyết áp, chào Kim Thoa. Điều hòa huyết áp này, tăng cân giảm cân theo ý muốn và sử dụng được cho trẻ từ 1 tuổi trở lên nha. Giúp các bé ăn ngon ngủ tốt này, ăn ngon ngủ tốt và tăng cường sức đề kháng. Dùng cho những người hay bị đau yếu này, bệnh tật này, người mới phẫu thuật xong nhanh phục hồi nha. Một hũ này 350k, giảm xuống còn 300k thôi và được tặng kèm thêm cao tinh nghệ sữa ong chúa trị giá 175k như này nha. Em chào Phạm Thanh Thúy nha. Trị giá 175k như này nha mọi người nha. Hũ này sử dụng trong vòng 3 tháng có giá 300k thôi và chỉ áp dụng cho những ai để lại số điện thoại đặt hàng trên live nha mọi người nha. Chỉ áp dụng cho những ai để lại số điện thoại trên hàng đặt hàng trên live. Nên mọi người nhanh tay để lại số điện thoại đặt hàng trên live sẽ được free ship toàn quốc nha. Free ship toàn quốc và được tặng kèm thêm một hũ nghệ trị giá 175k như này. Hoặc ai không lấy cao tinh nghệ sữa ong chúa thì mọi người lấy sang cho em 100 viên như này nha. Chỉ đau dạ dày này, đại tràng, tăng cân giảm cân. Viên tinh bột nghệ này vô cùng là dễ ăn, không hôi hắc đắng nhá. Ai ăn mà ai nhận hàng mà ăn thấy hôi hắc đắng, mọi người trả lại hàng bên em sẽ hoàn lại tiền cho mọi người luôn. Sẽ hoàn lại tiền cho mọi người luôn nha mọi người nha. Sẽ hoàn lại tiền cho mọi người luôn nha. Đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên live nha mọi người nha. Đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại trên live. Bên em tuyển sỉ tuyển nhánh từ 3kg nha.
Ai có ý định lấy sỉ này, ai ý định nhập sỉ hoặc là muốn làm chi nhánh bên em, mọi người vui lòng inbox giúp em nha mọi người nhé. Vào inbox giúp em nha mọi người nha, vào inbox giúp em. Em sẽ hướng dẫn mọi người từ A đến Z luôn nha. Em sẽ hướng dẫn mọi người từ A đến Z luôn. Mọi người đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại. Một hũ này 350k giảm xuống còn 300k thôi nha. Được tặng kèm thêm 100 viên như này nữa này. Chị đau dạ dày đại tràng tăng cân giảm cân theo ý muốn này. Đau dạ dày đại tràng tăng cân giảm cân theo ý muốn nha. Đau dạ dày đại tràng tăng cân giảm cân theo ý muốn này, đẹp da đẹp dáng, xóa nám tàn nhang cho mọi người luôn. Xóa nám tàn nhang, xóa nám tàn nhang, đẹp da đẹp dáng nhá. Viên nghệ vô cùng dễ ăn, rất là giòn luôn, không hôi hắc đắng này. Nếu mà ăn thấy hôi hắc đắng mọi người trả lại hàng bên em sẽ hoàn lại tiền cho mọi người nha. Ăn mà thấy hôi hắc đắng là em sẽ hoàn lại tiền cho mọi người luôn. Mọi người được kiểm tra hàng trước khi nhận nên mọi người hoàn toàn yên tâm giúp em nha. Bên em là hàng công ty này, không phải là hàng trôi nổi trên thị trường nhá. Có tem chống hàng giả và mã vạch đầy đủ cho mọi người check. Mọi người được kiểm tra hàng trước khi nhận nha. Được kiểm tra hàng trước khi nhận. Nên ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại. Đặt hàng trên live thì để lại cho em xin số điện thoại này. Mọi người sẽ được giảm giá xuống còn 300k và được tặng kèm thêm 100 viên như này nữa nha. Được tặng kèm thêm 100 viên này chỉ áp dụng cho những ai để lại số điện thoại đặt hàng trên live thôi nha mọi người nha. Chỉ áp dụng cho những ai để lại số điện thoại đặt hàng trên live. Muốn tăng cân thì mình ăn sau bữa ăn 30 phút và uống cho em một ly sữa ấm. Ngày 6 viên, sáng 3 viên, tối 3 viên. Còn muốn giảm cân thì mọi người ăn trước bữa ăn 30 phút và uống cho em một ly nước lọc. Sáng 3 viên, tối 3 viên nha. Duy trì đều đặn trong vòng 1 tháng. Mọi người có thể giảm được từ 2 đến 3 kg luôn. Cứ duy trì đều đặn trong vòng 1 tháng mọi người có thể giảm từ 2 đến 3 kg luôn nha. Đau dạ dày nóng chua hơi thì một ngày mọi người sử dụng 9 viên cho em này. Sáng 3 viên, tối 3 viên và trưa 3 viên nha. Đau dạ dày đại tràng thì ngày 9 viên, sáng 3 viên, tối 3 viên và trưa 3 viên nha. Đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại. Viên nghệ thì rất là dễ ăn, không hôi hắc đắng nha. Không hề hôi hắc đắng. Mọi người ăn mà thấy hôi hắc đắng mọi người trả lại hàng bên em. Bên em sẽ hoàn lại tiền cho mọi người luôn. Hoàn lại tiền gấp đôi cho mọi người luôn nha. Em chào công chiến nha. Đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên live nha mọi người nha. Đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại trên live. Một hũ này 350k giảm xuống còn 300k nha. Giảm xuống còn 300k và được tặng kèm thêm 100 viên như thế này nữa nha. Được tặng kèm thêm 100 viên như thế này và ship toàn quốc luôn cho mọi người. Đẹp da đẹp dáng này, xóa nám tàn nhang luôn cho mọi người nha. Cắt đứt tận sâu chân nám cho mọi người luôn. Điều hòa huyết áp này, sử dụng được cho trẻ từ 1 tuổi trở lên. Giúp các bé ăn ngon ngủ tốt nhá. Đào thải độc tố bên trong cơ thể ra ngoài, giúp mát gan bổ thận này. Những anh nào mà chị nào này có người thân hoặc là bản thân mình mà uống rượu bia nhiều, ăn sử dụng viên nghệ rất là tốt luôn nha. Nó sẽ đào thải độc tố bên trong cơ thể ra ngoài, giúp mát gan bổ thận. Và các anh sẽ mát gan nha, mát gan này. Và tăng sức đề kháng cho mọi người luôn. Tăng sức đề kháng này là mọi người sẽ ăn ngon ngủ tốt và tăng cân luôn nha. Ăn ngon ngủ tốt này, cải thiện giấc ngủ cho mọi người luôn nha. Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên live nha. Đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên live. Một hũ này 350k giảm xuống còn 300k thôi nha. Và được tặng kèm thêm 100 viên như thế này nữa nhá. Được tặng kèm thêm 100 viên như thế này nữa nha. Rất là giòn ngọt luôn mọi người ạ, rất là giòn ngọt luôn. Không hề hôi hắc đắng là mọi người được kiểm tra hàng trước khi nhận nha. Nếu mà ăn thấy hôi hắc đắng mọi người trả lại hàng bên em sẽ hoàn lại tiền cho mọi người luôn. Sẽ hoàn lại tiền khi mọi người ăn mà nhận hàng thấy ăn thấy hôi hắc đắng nhá. Và mọi người đặt hàng bên em thì được kiểm tra hàng trước khi nhận này. Được kiểm tra hàng trước khi nhận nhá, hoàn toàn yên tâm về hàng bên em này. Hàng bên em là hàng công ty, không phải là hàng trôi nổi trên thị trường nên mọi người hoàn toàn yên tâm nha. Hoàn toàn yên tâm giúp em nha mọi người nha. Viên nghệ thảo mộc đã được Bộ Y tế cấp giấy phép chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm nữa nhá. Đã được Bộ Y tế cấp giấy phép chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm này. Và đã được xuất sang rất là nhiều nước luôn. Nên mọi người hoàn toàn yên tâm. Dùng cho trẻ từ 1 tuổi trở lên, giúp các bé ăn ngon ngủ tốt này. Tăng cường sức đề kháng ở các bé nhá. Sử dụng cho những người hay đau yếu, người già này. Người nào muốn đẹp da, xóa nám tàn nhang, người nào bị đau dạ dày sử dụng viên nghệ này rất là tốt luôn nha. Thành phần của viên nghệ là 60% là tinh bột nghệ đã được lọc hoàn toàn bã và dầu nghệ này.
30% là mật ong rừng và 10% còn lại là sữa ong chúa nhé. Hoàn toàn làm từ nguyên liệu thiên nhiên. Hoàn toàn làm từ nguyên liệu thiên nhiên nha mọi người nhá. Rất là an toàn luôn, và vùng lấy bên nguyên liệu bên em làm là vùng rất là an toàn này, không bị nhiễm chì, không bị nhiễm hóa chất nhé. Không bị nhiễm chì, không bị nhiễm hóa chất này, đã được Bộ Y tế kiểm định rất là nhiều lần. Nên mọi người hoàn toàn yên tâm này, được xuất đi sang nước ngoài rồi. Được xuất đi sang rất là nhiều nước rồi, nên mọi người hoàn toàn yên tâm nha. Mọi người đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại trên like. Một hũ này 350k giảm xuống còn 300k thôi nha. Giảm xuống còn 300k thôi, và được tặng kèm thêm 100 viên như này nữa nha. Được tặng kèm thêm 100 viên này, chỉ có 300k và sử dụng được trong 3 tháng luôn cho mọi người nha. Sử dụng được trên 3 tháng cho mọi người luôn nha. Đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên like nha mọi người nha. Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên like. Bên em tuyển sỉ, tuyển nhánh từ 3kg này. Ai muốn lấy sỉ hoặc ai muốn gia nhập chi nhánh bên em thì mọi người vui lòng inbox giúp em nha. Vốn sỉ bên em chỉ từ 960k thôi là mọi người đã được nhập sỉ rồi về bán rồi nhá. Viên nghệ hoàn toàn lành tính mọi người ạ, hoàn toàn lành tính nha. Ngoài ra thì bên em còn có bán một sản phẩm nữa là bộ dầu gội đầu kích mọc tóc nhá. Bộ dầu gội đầu này kích mọc tóc này, dùng cho những người nào mà bị rụng quá nhiều tóc này, rụng nhiều tóc này, tóc hay xơ rối này, gãy rụng nhiều nha. Sử dụng combo này trong vòng 15 ngày là mọi người sẽ hết rụng tóc này. Đây là chai dầu gội nha mọi người nha. Đây là một chai dầu gội đầu kích mọc tóc này, dùng cho những người nào mà bị rụng tóc nhiều và những người nào mà muốn tóc dày lên này, hoặc là đầu hói này. Sử dụng trong vòng 1 tháng rưỡi thôi là một người đã hoàn toàn hết rụng tóc rồi nhá. Tóc sẽ mọc nhiều như nấm nha mọi người nha. Tóc sẽ mọc nhiều như nấm. Còn đây là chai tinh chất của nó nhá. Khi một người gội đầu xong này, một người lau khô đi giúp em này. Sau đó một người xịt cái chai tinh chất này lên tóc giúp em 1 ngày 2 lần nha. Trong vòng 7 ngày là tình trạng tóc rụng của mọi người sẽ thuyên giảm luôn. Thuyên giảm 80 đến 90% luôn trong vòng 1 tuần. Nếu sử dụng đều đặn cái chai tinh chất này trong vòng 1 ngày 2 lần nha, 1 ngày 2 lần. Còn dầu gội đầu thì 1 ngày mọi người, dầu gội đầu thì 1 ngày một tuần mọi người sử dụng 2 đến 3 lần nha. 1 tuần sử dụng đến 2-3 lần. Rất là tốt này, rất là tốt luôn. Sản phẩm này làm cũng hoàn toàn từ thiên nhiên luôn, nên mọi người hoàn toàn yên tâm nha. Combo này 210k nha mọi người nhá. Combo này 210k này. Ai đặt hàng trên like sẽ giảm xuống còn 190k thôi. Ai đặt hàng trên like thì giảm xuống còn 190k. Mọi người đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại nha. Đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại trên like. Rất là tốt luôn nha mọi người nhá. Rất là tốt luôn, rất là an toàn luôn nha. Rất là an toàn này. Sau khi mọi người xịt cái chai tinh chất này vào da đầu, vào chân tóc rồi thì mọi người massage nhẹ cái da đầu giúp em nha. Massage nhẹ tóc này, nó sẽ thẩm thấu cái tinh chất này vào trong tóc nhá. Giúp tóc của mọi người nó ngăn rụng tóc nha. Tóc mọc dày hơn này, dài hơn, nhanh hơn, đen hơn này. Sử dụng cho những người mà bị đầu hói nha. Nó vẫn sẽ mọc tóc cho mọi người luôn nha. Vẫn sẽ mọc tóc cho mọi người luôn. Mọi người hoàn toàn yên tâm là trong vòng 1 tuần thôi là mọi người đã cải thiện tình trạng rụng tóc của mọi người đến 80 đến 90% luôn nha. Rụng tóc của mọi người đến 80 90%, và nhất là mùa thu này là rất hay rụng tóc nhá. Mùa thu này là rất hay rụng tóc. Nên là mọi người sử dụng một cái combo như này rất là tốt luôn nha. Trong vòng 15 ngày thôi là mọi người đã hết rụng tóc rồi. Và tóc sẽ mềm hơn, mịn hơn, mượt hơn nha. Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên like nha mọi người nha. Ai đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại trên like. Một cái combo này có giá 210k này. Ai để lại số điện thoại trên like sẽ giảm xuống còn 190k thôi nha. Ai để lại số điện thoại đặt hàng trên like thì sẽ giảm xuống còn 190k. Mọi người nhanh tay để lại số điện thoại đặt hàng giúp em nha mọi người nha. Đặt hàng giúp em nha. Bên em tuyển sỉ, tuyển nhánh từ 3kg. Ai có ý định lấy sỉ, nhập sỉ này, hoặc là muốn gia nhập chi nhánh bên em thì mọi người vui lòng inbox giúp em nha mọi người nha. Vào inbox giúp em sẽ hướng dẫn cho mọi người từ A đến Z luôn nha. Hướng dẫn cho mọi người từ A đến Z luôn. Mọi người hoàn toàn yên tâm về chất lượng nha mọi người nha.
Chào Trang Mô cái gì đấy. Mọi người hoàn toàn yên tâm về cái sản phẩm dầu gội đầu nhá. Trong vòng 15 ngày thôi là mọi người đã hết tóc rụng rồi nha. Giảm xuống lượng tóc rụng của mọi người sẽ được giảm 90 đến 80 đến 90% luôn. Khi mọi người xịt trong cái chai tinh chất này thì mọi người tinh chất chống kích mọc tóc này thì mọi người massage nhẹ cái da đầu giúp em nha. Massage nhẹ cái da đầu giúp em để cho cái tinh chất này nó thẩm thấu bên trong, sâu bên trong chân tóc này. Nó sẽ giúp nang tóc này dày hơn mà khỏe hơn nha, không còn gãy rụng nữa nhá. Không còn gãy rụng nha mọi người nhá. Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên line. Một combo này có 210k thôi nha. 210k một combo như này. Và để lại số điện thoại trên line thì còn 190k. Ai đặt hàng trên line thì sẽ giảm còn 190k nha. Mọi người nhanh tay để lại số điện thoại giúp em nha mọi người nha. Nhanh tay để lại số điện thoại giúp em. Combo này trị rụng tóc này, kích mọc tóc cho mọi người nha. Ok, Nguyễn Hoa nha. Nếu mà chia sẻ thành công trong 50 nhóm này, chụp được màn hình mà vào từng nhóm một nhá. Vào từng nhóm một chụp được màn hình, gửi về inbox là mình cũng sẽ gửi quà cho các bạn nhé. Gửi về inbox là mình cũng sẽ gửi quà cho các bạn luôn nha. Cứ chụp được màn hình chia sẻ thành công trong các hội nhóm, gửi về inbox là được nhá. Là mình sẽ gửi quà cho các bạn. Còn ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên này nha. Một combo chống rụng tóc như này có giá là 210k. Ai đặt hàng trên line thì còn 190k thôi nha. 190k một combo dầu gội đầu kích mọc tóc như này nha. Trong vòng 1 tháng là mọi người hoàn toàn hết, 1 tháng rưỡi thôi là mọi người hoàn toàn hết rụng tóc nha. Đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại trên line. Còn ai đặt hú cao tinh nghệ sữa ong chúa như này thì là 300k. 300k thôi và được tặng kèm thêm 100 viên như này. Chỉ có 300k thôi nha. Ăn trong vòng 3 tháng luôn cho mọi người nha. Bộ dầu gội đầu này thì là 190k. 190k này, 210 giảm xuống còn 190k. Còn hú viên tinh bột nghệ này thì 350k giảm xuống còn 300k. Được tặng kèm thêm 100 viên như này nữa nha. Được tặng kèm thêm 100 viên như này. Nên mọi người đặt hàng nha. Đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại ạ. Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên line nha. Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên line. Viên nghệ này trị đau dạ dày này, đại tràng, tăng cân giảm cân theo ý muốn nha. Ai muốn tăng cân thì mọi người ăn trước bữa. Ai muốn tăng cân thì mọi người ăn sau bữa ăn 3 phút và uống cho em một ly nước sữa ấm này. Sáng 3 viên, tối 3 viên, ngày 6 viên nha. Ngày 6 viên. Điều trị trong vòng 1 tháng thôi, kiên trì sử dụng trong vòng 1 tháng là mọi người có thể lên từ 2 đến 3 kg luôn. Cam kết mọi người là sẽ luôn lên nhưng mà lên này nó sẽ ăn viên nghệ là vào sẽ kích thích ăn ngon miệng hơn này. Sẽ kích thích mọi người ăn ngon miệng hơn, giấc ngủ nó sâu hơn này. Giấc ngủ sâu hơn, ăn ngon miệng hơn là mọi người sẽ tự béo lên thôi nha mọi người nha. Tăng cân không hề giữ nước luôn nha. Tăng cân không hề giữ nước luôn nên mọi người hoàn toàn yên tâm ạ. Tăng cân là không hề là bị giữ nước nên mọi người hoàn toàn yên tâm. Đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại. Combo này 210 giảm xuống còn 190k. Hoặc là hũ này nha. Hũ như thế này thì là 350k giảm xuống còn 300k và sử dụng được trong vòng 3 tháng luôn. Sử dụng được trong vòng 3 tháng luôn. Nếu ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại nhá. Đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên line nha mọi người nha. Đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại trên line. Kết thúc livestream thì em sẽ gọi điện lại cho mọi người, tư vấn cho mọi người được kỹ hơn nha. Em chào Kiều My nha. Tư vấn cho mọi người được kỹ hơn nha. Một combo kích mọc tóc như này nhá. Chỉ giá 210 này giảm xuống còn 190k thôi. Chỉ áp dụng cho những ai để lại số điện thoại nhá. Nó sẽ giúp mọi người là không rụng tóc nữa nhá. Trong vòng 15 ngày thôi là không còn là tóc rụng này. Một chai dầu gội và một chai tinh chất để xịt nhá. Chai tinh chất này thì mọi người xịt hàng ngày giúp em 1 đến 2 lần hàng ngày nha, sử dụng hàng ngày. Còn dầu gội đầu này thì một tuần mình sử dụng 2 đến 3 lần thôi. 2 đến 3 lần thôi nha. Combo này có 210k và được
và được giảm xuống còn 190k cho ai để lại số điện thoại đặt hàng trên live nha mọi người nha. Để lại đặt hàng trên live thì còn 190k. Quần hú cao tinh nghệ xương, quần hú viên tinh nghệ, tinh bột nghệ công ty Thảo Mộc 37 này, trị đau dạ dày, đại tràng, tăng cân giảm cân này, lợi sữa nha, mát gan bổ thận này, phòng chống ung thư luôn, đào thải độc tố bên trong cơ thể ra ngoài, giúp mát gan bổ máu này, giúp mát gan bổ máu nha mọi người nha. Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên live. Một hũ này 350k giảm xuống còn 300k nha, giảm xuống còn 300k và được free ship toàn quốc luôn, được free ship toàn quốc luôn cho mọi người nha. Đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại ạ. Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên live này, sẽ được free ship và được tặng kèm thêm 100 viên như này nha. Được kiểm tra hàng trước khi nhận, mọi người được kiểm tra hàng trước khi nhận, được kiểm tra hàng trước khi nhận. Và mọi người check mã vạch giúp em này, check mã vạch giúp em nha, nó sẽ hiển thị lên logo công ty và giá thành sản phẩm này. Một hũ này 350k giảm xuống còn 300k nha, giảm xuống còn 300k thôi và được free ship toàn quốc luôn cho mọi người này, free ship toàn quốc luôn cho mọi người. Nhanh tay để lại số điện thoại đặt hàng sẽ được free ship và được tặng kèm thêm 100 viên như này. Trị đau dạ dày, đại tràng này, đẹp da, đẹp dáng, xóa nám tàn nhang, đào thải độc tố bên trong cơ thể, giúp mát gan bổ máu này, điều hòa huyết áp cho mọi người luôn nha, điều hòa huyết áp cho mọi người luôn. Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên live. Đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại trên live. Bên em tuyển sỉ tuyển nhánh từ 3 kg nha. Ai muốn lấy sỉ hoặc là muốn làm chi nhánh bên em này, ai muốn lấy sỉ hoặc là muốn gia nhập chi nhánh bên em thì mọi người vui lòng inbox cho em nha. Em sẽ đào tạo mọi người từ A đến Z luôn nha, sẽ đào tạo mọi người từ A đến Z luôn. Và khi tham gia vào chi nhánh bên em thì mọi người sẽ được vào một cái nhóm kín này, được vào một cái nhóm kín, mọi người sẽ được học những cái lớp khóa học đào tạo bán hàng online nha, do công ty tổ chức này, hoặc là do giám đốc mời các chuyên gia có tiếng về dạy mọi người luôn. Đấy là khi mọi người tham gia chi nhánh bên em nha. Vốn lấy sỉ bên em từ 960k nha, vốn lấy sỉ thì từ 960k thôi, rất là ít thôi, chưa có ai thất bại với 960k cả. Nên là ai mà có ý định kinh doanh này hoặc muốn kiếm thêm một tháng từ 7 đến 10 triệu một tháng thì mọi người vào inbox cho em nha mọi người nha. Em sẽ hướng dẫn mọi người nhập sỉ này, sẽ cho mọi người quay bảng giá sỉ bên em nhé. Khi vào chi nhánh bên em thì mọi người sẽ được vào một cái nhóm kín, chỉ áp dụng cho những người mà từ chi nhánh trở lên thôi nha. Và một cái nhóm kín do công ty thành lập ra nha. Mọi người ở trong nhóm đấy thì mọi người có thể trao đổi kinh nghiệm cho nhau này, và học được rất là nhiều bài học quý luôn, do giám đốc đích thân dạy hoặc là do giám đốc mời các chuyên gia nổi tiếng về dạy luôn. Nên mọi người hoàn toàn yên tâm nha, hoàn toàn yên tâm khi gia nhập chi nhánh bên em. Vào inbox cho em khi mọi người muốn lấy sỉ hoặc là muốn gia nhập chi nhánh nha. Còn ai mà đặt hàng trên live, chào Nhung em nha, ai đặt hàng trên live thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại nha. Đặt hàng trên live thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên live. Đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại trên live. Chào chị Phương nha. Đặt hàng trên live thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại. Một hũ này 350k giảm xuống còn 300k thôi nha, giảm xuống còn 300k thôi và được tặng kèm thêm 100 viên như này nữa. Đấy là chỉ áp dụng cho những ai để lại số điện thoại đặt hàng trên live thôi nha. Free ship toàn quốc luôn cho mọi người này, free ship toàn quốc luôn cho mọi người. Viên nghệ thì rất là dễ ăn, không hôi hắc đắng. Nếu mà mọi người nhận hàng mà ăn thấy hôi hắc đắng, mọi người trả lại hàng bên em sẽ hoàn lại tiền cho mọi người luôn. Hoàn lại tiền cho mọi người luôn nha mọi người nha. Hoàn lại tiền cho mọi người luôn khi mọi người ăn thấy hôi hắc đắng. Và sử dụng được cái viên nghệ này cho trẻ từ 1 tuổi trở lên, giúp các bé ăn ngon ngủ tốt này, phát triển trí não này, tăng sức đề kháng luôn nha, tăng sức đề kháng luôn cho mọi người luôn. Mọi người hoàn toàn yên tâm là bên em là hàng công ty, không phải là hàng xưởng, cũng không phải là hàng trôi nổi trên thị trường. Có tem chống hàng giả đầy đủ cho mọi người luôn nha, được Bộ Y tế cấp giấy phép chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm rồi, rất là ngon luôn. Viên nghệ này thay một món quà ăn vặt luôn cho mọi người nha. Viên nghệ này thay một món quà ăn vặt luôn cho mọi người. Chim cánh cụt chưa vải luôn, rất là giòn mọi người ạ, rất là giòn, rất là chất lượng nha, vô cùng là chất lượng luôn. Mọi người hoàn toàn yên tâm, hoàn toàn yên tâm về chất lượng bên em. Ai đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại.
Đặt hàng thì mọi người để lại số điện thoại trên like nha. Kết thúc em livestream sẽ gọi điện lại cho mọi người nha. Kết thúc livestream sẽ gọi điện lại cho mọi người, tư vấn cho mọi người được kỹ hơn nha. Tư vấn cho mọi người được kỹ hơn. Còn ai đặt hàng trên live thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại. Một hũ này giúp tăng cân giảm cân này, tăng cân giảm cân, đẹp da, xóa nám tàn nhang cho mọi người nha. Xóa nám tàn nhang, đẹp da, dưỡng da này. Xóa nám tàn nhang, đẹp da, dưỡng da nha mọi người nha. Một hũ này 350k, giảm xuống còn 300k thôi nha. Giảm xuống còn 300k và được tặng kèm thêm 100 viên như này nữa này. Được tặng kèm thêm 100 viên như này nữa nha mọi người nha. Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại, được free ship toàn quốc luôn cho mọi người. Được free ship toàn quốc luôn cho mọi người nha. Free ship cho luôn cho mọi người khi ai để lại số điện thoại đặt hàng trên live. Đẹp da, đẹp dáng này, điều hòa huyết áp cho mọi người nha. Điều hòa huyết áp này, tăng cân giảm cân theo ý muốn này. Ai muốn tăng cân thì mọi người ăn sau bữa ăn 3 phút và uống cho em một ly nước lọc. Ai muốn giảm cân thì mọi người ăn trước bữa ăn 30 phút và uống cho em một ly nước lọc nha. Ai muốn tăng cân thì mọi người ăn sau bữa ăn 30 phút và uống cho em một ly sữa ấm có đường này. Viên nghệ rất là lành tính nha, không hề hôi ác đắng. Nếu mà ăn thấy hôi ác đắng mọi người trả lại hàng bên em sẽ hoàn lại tiền cho mọi người luôn. Hoàn lại tiền cho mọi người luôn khi mọi người ăn thấy hôi ác đắng nha. Mọi người được kiểm tra hàng trước khi nhận nha mọi người nhá. Mọi người được kiểm tra hàng trước khi nhận. Được kiểm tra hàng trước khi nhận và mọi người check mã vạch giúp em này. Bên em có đăng ký mã vạch nha. Check mã vạch giúp em, nó sẽ hiển thị lên logo công ty và giá thành sản phẩm nha. Chào Phạm Hân nha. Mọi người đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại trên live. Một hũ này chỉ giá 350k, giảm xuống còn 300k thôi. Giảm xuống còn 300k và được tặng kèm thêm 100 viên như thế này nhá. Chị đau dạ dày đại tràng này, tăng cân giảm cân. Em bị đau bao tử có ăn được không? Đau bao tử nha, cái này chữa đau bao tử nha. Đau dạ dày, đau bao tử này. Nếu ai bị đau dạ dày, đau bao tử thì một ngày mọi người ăn 9 viên cho em nha. Sáng 3 viên, trưa 3 viên, tối 3 viên, trước và sau khi ăn đều được. Trước và sau khi ăn cơm nha. Trước và sau khi ăn cơm đều được. Sử dụng trong vòng 1 tháng thôi là tình trạng đau dạ dày, đau bao tử của mọi người sẽ thuyên giảm đến 60-70% luôn. Nếu mà ai bị nặng nha. Một hũ này sử dụng trong vòng 3 tháng này, một hũ này sử dụng trong vòng 3 tháng là tình trạng đau dạ dày ở nóng ở chua ở hơi của mọi người nha. Đau bao tử của mọi người là sẽ thuyên giảm được 80-90% luôn. Đấy là đau dạ dày đại tràng nha mọi người nha. Còn tăng cân giảm cân cho mọi người duy trì đều đặn này, sử dụng đúng liệu trình nha. 1 tháng mọi người lên từ 2 đến 3 kg luôn. Người nào mà cơ địa dễ lên cân thì mọi người lên từ 3 đến 4 cân, 3 đến 5 cân. Khi mọi người ăn hết cái hũ này là lên từ 3 đến 5 cân luôn nha. Lên từ 3 đến 5 cân là mọi người có thể là ăn hết cái hũ này là lên được 3 đến 5 cân luôn. Viên nghệ hoàn toàn làm từ nguyên liệu thiên nhiên. 60% là tinh bột nghệ này, 30% là mật ong rừng và 10% còn lại là sữa ong chúa nhé. 10% còn lại là sữa ong chúa. Mọi người đặt hàng thì được kiểm tra hàng trước khi nhận và check mã vạch giúp em này. Khi mọi người nhận hàng thì mọi người check mã vạch giúp em, nó sẽ hiển thị lên logo công ty Thảo Mộc 37 này thì mọi người nhận hàng nha. Còn ngoài ra mà gửi cho mọi người một cái hàng không phải công ty Thảo Mộc 37 thì mọi người có thể trả lại luôn cho ship nhá. Trả lại luôn cho ship nha. Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên live nha mọi người nha. Đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại trên live. Chào Đông Thảo nào. Mọi người đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại trên live nha. Ngoài ra bên em còn bán thêm một sản phẩm nữa là dầu gội đầu nha. Dầu gội đầu kích mọc tóc này, chống xơ rối tóc này, chống gãy rụng tóc cho mọi người nha. Giúp tóc mọc dày hơn, dài hơn này, đen hơn, đẹp hơn. Và sử dụng trong vòng 15 ngày là mọi người sẽ hết rụng tóc nha. Những người nào mà bị tóc trẻ ngọn này, xơ rối này, tóc xơ rối là nó cũng sẽ giảm nha mọi người nhá. Sẽ giảm đến 80-90% luôn nha. Em chào chị nhá. Em chào chị Nguyễn Thanh nha.
Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại nhá. Đặt hàng thì để lại cho em xin số điện thoại. Một combo dầu gội đầu kích mọc tóc như thế này có giá 210k. Đặt hàng trên live thì sẽ giảm xuống còn 190k thôi nha mọi người nha. Một combo kích mọc tóc cho mọi người. Mùa thu này rất là hay, nhiều người dùng tóc nha. Và sơ rối tóc này, giúp tóc mọc dày hơn, dài hơn và mượt hơn này. Cùng cho những người nào mà bị hói đầu nha. Hói đầu là sử dụng cái hũ này. Một combo này trong vòng 15 ngày là mọi người tóc mọc như lấm luôn. Tóc mọc như lấm luôn nha mọi người nha. Ai đặt hàng thì mọi người để lại cho em xin số điện thoại trên like. 190k, 190k thôi nha mọi người nha. 190k một combo như này nha mọi người nha. Còn ai đặt hàng thì mọi người, ai đặt viên tinh bột nghệ thì mọi người để lại số điện thoại. Để lại số điện thoại. Một hũ này 350k giảm xuống còn 300k nha. Được tặng kèm thêm 100 viên như này nữa. Bên em tuyển sỉ tuyển nhánh từ 3kg này. Ai có ý định gia nhập sỉ bên em hoặc là gia nhập chi nhánh thì mọi người vào inbox giúp em nha mọi người nha. Vào inbox giúp em là mọi người sẽ được em tư vấn về sỉ và cho mọi người coi bảng giá sỉ luôn nhá. Cho mọi người coi bảng giá sỉ luôn. Nếu mọi người muốn nếu mọi người có ý định kinh doanh thêm này hoặc kiếm thêm thu nhập một tháng từ 5 đến 7 triệu một tháng nha, thì mọi người vào inbox giúp em nha mọi người nha. Vào inbox giúp em ạ. Em sẽ hướng dẫn mọi người từ A đến Z luôn nha. Sẽ hướng dẫn mọi người từ A đến Z luôn nha. Thôi em xin kết thúc livestream ở đây nhá. Không còn ai em cần em tư vấn gì thì em xin kết thúc livestream ở đây nha mọi người nha. Xin kết thúc livestream ở đây ạ. Em cảm ơn tất cả mọi người đã chia sẻ livestream cho em ngày hôm nay này. Và cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi livestream của em. Em cảm ơn tất cả mọi người rất là nhiều nha. Hẹn gặp lại mọi người vào những livestream tiếp theo nha. Em chào tất cả mọi người.